with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, định chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly cố đạp lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chia Đô Ye Ở La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Đà Gia Ra A Ra A Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, 我今见闻得受持，愿解如来真实义。All Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, Venerable all good no advisors, A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. 诸佛菩萨，地藏菩萨，师父上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Slide 1009 of Earth Store Sutra lectures. Bà cụ ngủ đâu có hiểu tiếng, đâu nghe được hả? Không sao, để cứ tự nhiên. She's okay. Nghe có hiểu không? Ngủ cái để cô ngủ sao? Cái để sao? Kệ nó thấm. What happens? I'm asking her if she's the lady is sleeping. It's okay. Đó, để bà ngủ sao hết. What happens even if you're sleeping? Your hearing is still intact, and you're still hearing it, and you're still registering in your consciousness. Mặc dù đang ngủ thì cái trí mình á, trí tỉnh á, không được tỉnh, nhưng đều cái tai mình vẫn được nghe, thì mình nghe như vậy thì nó trồng cái chủng tử vào cái a lại giải thức của mình. It's still a good thing, even though you're sleeping. Don't worry, that's okay. Leave her alone, let her be. Okay, tại cứ để bề bà tự nhiên đi, muốn làm gì làm không sao. Cái chủng tử nó vẫn trồng được chứ thường. Vẫn tốt cho cụ, không sao hết, chuyện rất tốt. So in fact, that's one thing is even though your conscious mind is not operational, but your subconscious is still operational. Therefore, it still registers whatever you hear through your ear organ. That's number one. Number two, the other thing too is that the being who obstruct her also hear it as well, so that she's getting relief, providing relief to them as well. Chuyện khác nữa là những cái chúng sanh nó đang đang hành cụ đó, thì nó cũng có ở đây nữa, thành nó nghe nó cũng được gỡ, nó cũng được giúp nữa, thành ra hai bên đều lợi hết, không sao hết. Chuyện nghe mặc dù đem tới, mặc dù có vẻ như là phí thì giờ thì ra lợi cho bà cụ dễ sợ lắm. Okay. Even though it looks like she's wasting her time being passed out and so on, but actually it's very beneficial. That applies to your dog as well, by the way. Same exact thing. Không phải riêng người không, mà con chó nó tới nghe nó cũng lợi như vậy, như mình vậy luôn. Okay. Okay. So you're doing a big favor to your favorite dog.
Okay, 1009. Therefore, O honored one, when a man or woman in Jambudvipa is on the verge of death and his consciousness and spirit are confused and dark, when he is unable to discriminate between good and evil, and his eyes and ears are unable to see or hear, his relatives should certainly establish great offerings, recite the holy sutras, and recite the names of the Buddhas and Bodhisattvas. Such good conditions can cause a dead person to leave the evil paths, and all the demons, ghosts, and spirits will withdraw and disperse. Có ai tiếng Tàu không? Okay, no Chinese people here. Okay, Vietnamese. Bạch Đức Thế Tôn, như thị nam nữ, người diêm phù lúc sắp chết, thần thức hôn mê, không biết phân biệt thiện ác, ngay đến mắt tai cũng không thấy nghe. Những kiến trục của họ đáng lý nên thiết đại, cúng dường, tùng tôn kinh, niệm danh hiệu của Phật Bồ Tát. Như thị thiền duyên, Ngài có năng lực làm cho người chết thoát khỏi chư ác đạo, chư ma quỷ thần đều lùi bước và tản mất. Okay, slide 10-12. Amazingly, we in the section where we talk about how to help the deceased. Mình đang giảng cái phần kinh Địa Tạng Bồ Tát, đang giảng về cái phần mà người đang còn sống đó, làm sao giúp người mới chết. Okay. Consciousness and spirits, cái thần thức, refers to the eighth consciousness. Okay. Thần thức á, là cái a la giả thức, hoặc là khi mình chết rồi, cái đó nó chuyển thành cái là trung ấm thân. Or after death, it becomes the intermediate skandha body. That state, intermediate skandha body, or just before death, trước khi mình chết, hoặc là sau khi mình mới chết, trong mình chết 49 ngày đó, thì mình cái thân mình, cái tâm hồn mình, tâm thần nó bị hôn mê. Our spirits are confused. That's a fact. Okay? Lúc bây giờ mình sáng suốt, bây giờ mình còn suy nghĩ được. Chứ khi mình mới chết, sắp chết mà lúc mới chết, mình thiếu sáng suốt. Nhất là sau khi chết, mình hoàn toàn tối tăm. In particular, right after death, you are very confused. Why? Because this is what happened. Okay? After you dead, okay, your consciousness it still thinks it has a body. Khi mình chết rồi, thì cái thức mình á, mình còn tưởng rằng mình còn cái thân. Alright? So, you're still used to thinking that you still have some limbs. Mình cứ tưởng rằng mình còn tay, mình còn chân. What happened is that, and then you try to, and you try to use them. Rồi mình muốn dùng cái tay, muốn dùng cái chân mình, mình nhấc tay nó không cử động được. What happened? You try to lift your arm, you cannot lift it. It doesn't respond. Okay? You try to move your legs, they don't move. Mình muốn đùng đẩy cái chân mình không đùng đẩy. Tại lúc đó mình chỉ còn cái thức thôi, mình không còn cái thân nữa. What happened is that because at a point in time, your consciousness is disconnected from your physical body. You had left it already, but it doesn't know. It still thinks it's still attached to it. Mặc dù cái thức mình đã rời cái thân rồi mới gọi là chết. Nhưng đều cái thức đó cứ tưởng mình còn cái thân. So you're in a state of huge confusion. Lúc đó tâm mình nó tán loạn, nó sợ sệt. You become confused, okay? Because not only are you losing touch, contact with your body, nó hôn mê, nó bắt đầu nó sợ, tại vì nó bị tách rời cái thân rồi, cái thức mình nó bị tách ra rồi. Okay, now two entities disconnected. Furthermore, all the sense organs are no longer operational. Nhất mấy cái giác thức của mình nó không có hoạt động nữa, không nghe được nữa. You cannot hear anything. Okay, you cannot see anything. You only see darkness. Lúc đó mở mắt ra nhìn nữa, cố gắng nhìn đường á. Lúc mình mở mắt ra thì mình quen, mình mở ra mình thấy được. You used to see things when you open your eyes. Now your consciousness try to open its eyes and you cannot see anything. Cái thức mình tưởng mình đang mở mắt ra,
Nhưng đều mình thấy được gì hết, cái gì nó cũng tối hết. Totally dark. Okay? So all the sense organs are malfunctioning. Mấy cái giác căn của mình đó, nó đều ngừng hoạt động. Okay? Vì vậy tâm mình nó sanh cái lòng kinh hãi. That's why your mind gives rise to fright. You become frightened. Khiếp sợ. That's only at the personal level. Đó là mới mình thôi đó. Cái cá nhân mình thôi. And at that point in time, okay, that's when all your creditors come knocking. Lúc đó những cái người trước mà mình nợ họ tới đòi. Okay. So for example, dạng ví dụ như người thân nhân mình thương mình lắm. For example, your surviving relatives love you, therefore they go to the temple. Họ tới chùa, họ nhờ chùa làm cái pháp để mà gửi pháp bản sanh. So you go to the temple, your surviving relatives go to the temple and request the temple to perform the 49-day assembly or something like rebirth dharma. Okay? That's when the problem gets compounded. Đó, cái vấn đề nó hơi nặng tí nữa. Tại sao như vậy? Because now all the creditors know about it and say, I better come and collect right now before she escapes me. Thì những cái người chủ nợ mình trước giờ, vì nó biết á, nếu để ổng á, để người chết mà đi vãng sanh á, là không cách nào đòi nợ được nữa. Thành lật đật họ rủ nhau tới, họ vây quanh, họ đòi nợ trước khi mà cho đi. Okay, you see the difference. You see, if the surviving relatives does not request a rebirth dharma, chẳng hạn như bên người Công giáo không có cái pháp vãng sanh á, thì mấy người chủ nợ không có cấp bách lắm. So there's no urgency. But in the Buddhists, they go to the temple, request a rebirth dharma. Ngược lại bên người Phật giáo là có cái pháp là vãng sanh, vào chùa yêu cầu pháp vãng sanh cái, thì những người chủ nợ bây giờ bỗng nhiên bị cấp bách phải tới đòi nợ ngay lập tức, họ không muốn đợi nữa. So with that rebirth, what did I do now? Okay. Sorry. Vì mình vào chùa, mình yêu cầu làm pháp vãng sanh một cái, chủ nợ nó biết, nó lật đật nó đã chạy tới nó đòi ngay lập tức. Cái khổ như vậy đó. And that's what the trouble is. In one hand, you have some rebirth blessings. On the other hand, if you don't get reborn, because the obstructions are manifold. Thành ra mặc dầu mình tới mình thỉnh cái bài vị vãng sanh, cái pháp vãng sanh đó thì mình giúp người quá cố đó, giúp thiệt á. Ngược lại, vì mình thỉnh bài vị đó, thành ra những cái người chủ nợ nó càng tới nó đòi nhiều hơn, càng khó đi hơn nữa. So it's much more difficult now to obtain rebirth. It's a catch-22 situation. Chứ cái để nó khó khăn dễ sợ. Nếu không thỉnh á, thì you don't request the rebirth dharma, you very hard for you to obtain rebirth. Nếu không thỉnh vãng sanh á, thì khó mà vãng sanh. Mà thỉnh vãng sanh nó tới nó vây nó quýnh còn khó vãng sanh hơn nữa. If you request a rebirth dharma, then they come and really harass you big time to make sure you don't obtain rebirth. So what to do? Làm sao bây giờ? Thế nó kẹt dễ sợ không? Không có ai nghe. Did anyone hear of this dharma being explained like this at all before? Ai nghe được cái trường hợp như vậy chưa? Đâu có ai biết đâu, ai hiểu, ai mà dám. If there were the case, you know, if I were a temple, people come to me and say, can you help me get rebirth for my beloved father? I say, no, I can't help you. Nếu mà người trong chùa, người ta hỏi tôi,
Thỉnh đó là thầy giúp con, giúp cho cha con mới qua đời đó, vãng sanh. Tôi nói tôi không đủ sức. Because I do not want to give them false hopes that they can obtain help from me. Tại vì mình không đủ sức á, mà mình đồng ý giúp người ta á, thiệt sự mình có giúp không? Mình hại ta nhiều hơn mình giúp. Kẹt mình chỗ đó, người tu hành mình kẹt cái chỗ đó đó. Thành tu phải lo tu tới nơi tới chốn mà giúp người ta, mà tu chuyện quờ quàng đâu. That's why when we left home people, when we cultivate the spiritual and dharma, we better make sure we do it right so that we can help all these people who come and ask us for assistance. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? This part of the sutra documents one of the best things about the Chinese culture, Asian culture. Cái phần này, cái phần Kinh Địa Tạng này là cái phần nó mô tả cái tinh túy của cái văn hóa Á Châu của mình. Okay, this is not available in the Western culture. Bên Tây phương không có pháp này. In Asia, there's especially in China, there's a custom of inviting monks to generate blessings on the behalf of the deceased. Bên Á Châu mình có cái phong tục là giúp người quá cố bằng cách thỉnh mấy thầy mấy cô tới tụng kinh niệm Phật. Okay, for 7 weeks, cho 7 tuần. Okay, for example, Venerable Xu Yun, chẳng hạn như ngài Hư Vân là sư phụ của thầy tôi đó. Xu Yun is the teacher of my teacher, Venerable Shen Hoa. Upon Venerable Xu Yun's death, sau khi ngài Hư Vân mà qua đời, okay, he has a lot of disciples. Ngài có rất nhiều Phật tử, những đệ tử. His Venerable Shen Hoa then himself organized an assembly for 160 days. Thì ngài Tiến Hóa mới tổ chức một cái pháp hội hơn 160 ngày, tức hơn 49 ngày luôn. And they recite the entire Prajnaparamita roll. Okay. Rồi trong 160 ngày đó họ tụng một cái bộ kinh Bát Nhã luôn. Okay. It's about Prajnaparamita is about 600 rolls. Là một cái bộ kinh Bát Nhã đó khoảng chừng 600 cuốn, 6 cuốn kinh. Okay. It's called a great offering. Cái đó gọi là cái việc cúng hướng, đại cúng hiến. Okay, so that is the nicest thing you can do to your loved ones. Cái mà mình có thể mà làm lời lớn lao nhất cho người yêu, người thân yêu của mình là khi họ chết đi, mà mình giúp cho họ, mình dùng cái pháp vãng sanh của Đại Thừa mà giúp họ để họ được vãng sanh. So the best thing we can do for our loved ones is to take advantage of the Pure Land rebirth dharma to help our loved ones. Okay, any questions? It's not for everyone. Không phải ai cũng đủ phước mà làm được cái đó đâu. I remember two cases where, actually 3, but I only talk about 2 because they're close to my heart. 2 cái chuyện là trong cái kinh nghiệm cá nhân của tôi thấy. My own teacher, thầy tôi đó, Venerable Vietnamese teacher. First of all, Venerable Shen Hoa, I'm not worried about him at all. Thiệt ra ông thầy mà Tiến Hóa, tôi không lo gì cho ông hết đó. I have zero worry for him at all in terms of rebirth. Đối với ông thầy tôi, Tiến Hóa, tôi hoàn toàn không lo gì chuyện vãng sanh ông tí nào hết đó. Thì tôi có ông thầy thứ hai, ông tên Mạng Giác, ông Hòa Thượng Mạng Giác.
Chắc quý vị đã nghe tên ông rồi. But my Vietnamese teacher, I was worried about his for a while. Because I knew he was destined to fall. Hồi đó tôi biết khi mà ngài có đời ông Mạng Giác có đời thì tôi biết ông sẽ đọa. And yes, I just knew he was falling. He was falling to the hells. Hồi đó biết là ông Mạng Giác chết, ông sẽ đọa xuống địa ngục. It's not uncommon for a lot of left home people to die and fall to the hells. By the way, cái chuyện không phải riêng ông Mạng Giác không, mà phần lớn những người xuất gia khi mà ta có đời vật số rất lớn ta sẽ đọa xuống địa ngục. Why is that? Because in general, as a left home person, you don't cultivate. If you cultivate the wrong dharmas, you create more offenses than you create blessings. Người xuất gia mà tu mà trật pháp á, thì mình tạo nhiều nghiệp hơn mình tạo phước. Thành bởi khi mình chết mình sẽ đọa địa ngục. So what happens is upon your death, you will fall to the hells. It's a well documented fact that down the hells, a large number of sanghas are stuck down there. Cái chuyện trong những người mà ta có thần thông, ta nói ta chứng nhận, ta nói là dưới địa ngục á, rất nhiều người xuất gia đang ở dưới đó để mà chịu khổ. Okay. So anyway, yeah. The question she has is that, okay, so if the teacher is supposed to fall to the hells, what about his disciples? Are they going to fall to the hells too? Most likely, yes. Thường thầy mình đọa thì đệ tử sẽ đọa luôn. Tại sao? Tại vì đệ tử cũng hành cái pháp của thầy mình. Pháp đọa của thầy mình, học cái pháp đọa, tu pháp đọa của thầy mình. Yes, they will fall as well. Why? Because they learn and are practicing the same dharma that are making the masters fall. Isn't it? Okay. So anyway, so my teacher, I knew he was supposed to fall to the hells. No two ways about it. Tôi biết ông sẽ đọa xuống. Thì and I have no way of doing anything about it. Mình chịu, mình bỏ tay. Tại sao mình bỏ tay? Tại vì tôi không có cái pháp gì mà giúp ông được hết. Because I have no dharma to help him. Why not? Tại sao như vậy? Because no one would request me to help him. Tại không ai yêu cầu tôi giúp ông hết. Has to be requested. Cái pháp phải được thỉnh mới làm được. Không thỉnh không làm được. Không có quyền làm. If it's not requested, it cannot be performed. My dharma cannot be performed. It's not like I say, I like Ước, therefore I do it for him whether he likes it or not. Yeah. Whereas I don't like his wife, therefore I'm not going to do for her no matter what. It doesn't work like that. Okay? The dharma has no discrimination. You request the dharma, it will be performed. You know how to request the dharma, it will be executed. You don't know how to request the dharma, nothing can be done. It's that simple. Cái pháp nó rõ ràng lắm. Hồi nãy tôi có nói, nếu như không phải là cái pháp tổ sư mình truyền ra, không có nghĩa là mình nói tại vì mình thích quả ngân thì sẽ làm cho quả ngân, và mình thích cái người khác thì mình thích thì cũng làm cho người khác, tại mình ghét người ta.
không có như vậy. Cái pháp đó, nó hoàn toàn nó không phân biệt. Cái pháp đó ai cũng có quyền thỉnh, biết cách thỉnh đó, ta phải làm cái pháp người ta, không có quyền từ chối người ta. If the Dharma is requested properly, it has to be done. You cannot deny them. That's the only condition. It has to be requested. Phải thỉnh mới làm được. Yes. Two questions. Yes. Anyone can request it. That's called, what we call that? Empowerment. See, the Christian, they say, in the name of Jesus, because he decides Jesus empowers him. Okay? But in Buddhism, okay, the Dharma is there for anyone to request to be executed. That's called empowerment, true empowerment. There's no discriminate. Bên Công Chúa giáo ta nói thỉnh gọi là ta được gọi là cái bên kia là gọi là thượng đế cho phép tôi, không có. Bên này là mình tự cho phép lấy. Mình thấy cái pháp được, cái pháp có lợi, mình nghĩ cái pháp, mình tin cái pháp đó, cái pháp có lợi cho người thân của mình có quyền thỉnh. Người bạn của mình có quyền thỉnh. Người hoàn toàn xa lạ, mình cũng có quyền thỉnh luôn nữa. Không có phân biệt. Okay. Next question. I hate these types of questions. Never mind. I hate these questions. That's why I'm going to translate. I don't want to deal with this issue. No. I'm kidding. He says, so in terms of my Vietnamese master, can I request a Dharma for him now he's dead? I said, of course you can. Có quyền chứ. Let me finish the story. And I answer the question. Tôi nói xong hết cái chuyện xong nè. Ok. Ông chết. Mình biết mình giúp ông được. Mình bỏ tay. So this is my dilemma. I knew that he needed help. I knew I could help. But there's nothing I could do. Why? Because no one would ask me to help him. Tại vì không ai có hỏi tôi hết đó. Yes. Can I request myself? No, I put myself out of it because I no longer exist. I cannot request myself. This is the one thing I put on myself. I will not initiate it. I cannot initiate it. I will not initiate it. Okay? You can't say to somebody, this is your blessings, not mine. Cái người thỉnh là cái phước của quý vị, nhưng mà phước của tôi. Your request is your blessings. Cái người thỉnh là cái phước của quý vị. Yes. Yes. And generating blessings as well. Mình đang dùng cái phước của mình và mình đang tạo phước thêm cho mình nữa. Okay? I put a limit on myself, that is, I will never request it myself to do it because it eliminates the fact I will favor certain people and versus others. I will never have to answer anyone about that. Lý do tại sao tôi không có cho phép tôi tự thỉnh? Tại tôi tự thỉnh, tôi làm như vậy, thì tôi không có cái trường hợp tôi phải giải nghĩa chứ vì tại sao tôi thỉnh những người này mà tôi không thỉnh cho người khác? Tại tôi có cái phân biệt trong đó. Why do I discriminate? Why do I help my teacher and not help his dog? Tại sao tôi thỉnh cho thầy tôi mà tôi không thỉnh cho con chó? Tại sao tôi không thỉnh cho con kiến? Why did I decide not to help an ant or the many birds who come to my house and die in my yard? Why do I do it for them? Tại sao mấy súc sanh nó tới trong vườn, nó chết trong vườn tôi? Tại sao tôi không giúp họ? Mà tôi giúp thầy tôi? Okay?
That's why I cannot request myself. Is that clear? Nghe rõ ràng chưa? Chịu không cách gì được. No one will request me. No one. Why? Tại sao vậy? Họ thỉnh hòa thượng, họ thỉnh thường tọa, họ thỉnh mấy thầy, mấy cô này nọ, mấy ni sư, mấy sư bà tới giúp. Tại sao thỉnh cái thằng oát con mà nó vô tích sự? So they request the big names, the big wigs. Why would they request me? Same exact thing happened to my father when he passed away. Same exact thing. Lúc cha tôi chết cũng như vậy luôn đó. Thỉnh toàn hòa thượng này nọ tới, thượng tọa tới không à. Tôi ngay trong nhà đó mình cứ tới rồi mặt lu mình lộ mặt ra, không ai làm thỉnh mình hết. Mình cũng chịu, mình bỏ tay mình chịu, không làm gì được hết. Nothing I can do. Yeah. Không trách họ được. Okay. And then a monk who came, look, my father passed away. A monk came. That guy can do it for him. Okay. They didn't request him to do it. Why didn't you request him to do it? I could not. Because as an extension of me requesting myself. Of course. If I know someone can do it and I request it, here, I cannot request me, but let me request you. Then it's the same as requesting me. Ông hỏi này, ông hỏi quỷ. I hate these questions, but nó đồ quỷ. Hỏi, tại sao thầy biết ông thầy kia làm được, tại sao thầy yêu cầu ông thầy kia làm, thỉnh thầy kia làm? Tôi nói như vậy có khác tôi thỉnh tôi rồi, cũng như vậy thôi, tại tôi biết người ta làm được. Thay vì tôi thỉnh ông kia cũng như chừng đó thôi, cũng giống như thỉnh tôi thôi, đâu khác gì đâu. Tại tôi không có quyền thỉnh người ta nữa. I cannot request to do it either. And guess what? None of them obtain rebirth. Không ai vãng sanh. Hai ông đã đều không có người nào được vãng sanh hết. Chán chuyện. It's not like my teacher, Mạng Giác Vietnamese teacher is mean to me. Cái gì đừng tưởng là ông Mạng Giác ông ác với tôi đâu. Ông thương tôi dễ sợ, ông cưng tôi dễ sợ. He likes me a lot for some reason. I don't know why. He just likes me. Không biết là sao ông thích thôi. Trước khi ông chết á, lúc ông còn ở bệnh viện sắp chết, ông bệnh nặng sắp chết tới nơi rồi. When he was in the hospital, when he was hospitalized and nearing death, I came and paid him a final visit, tới thăm ông lần cuối cùng để mà từ giả thôi á. Ông nhìn mặt, he looked at me and said, whatever you want me to certify you have attained, let me do it for you. Ông thương cái đội như vậy. Ông nói là này, con muốn ôn chứng con cái gì đó, ôn chứng cho con. He does not want to give me a temple. He wants me to certify whatever I could want to be. Let's say I became a Buddha, he would certify for me as well. Hồi đó mà tôi dạy, tôi mà xin ông là ông chứng cho tôi đã đắc Phật rồi, bây giờ tôi giàu thế mồ. Được hòa thượng chứng là tôi thành đạo rồi, không phải khỏe ru. When, you know, he's a big wig by the way in the Vietnamese community. As a Sangha. So therefore, if he certified me so and so, it carries a lot of weight. I listened to that. I was tempted for a split second. Nghe ông mừng như sợ. Nói, nhờ ông chứng mình đắc sơ quả A-la-hán. I said, if I ask him to certify I reach first stage Arhat, I get a temple with that. Được sơ quả A-la-hán, chắc có người cúng mình cái chùa ngay lập tức. And then I decided not to say anything. Rồi bỗng nhiên mình suy nghĩ tiếp, không có gì để mà chứng hết. It's nothing to certify to. So if I asked him anything at all, then I would have been lying to him. Tại mình không có gì để mà chứng hết, thì không phải mình yêu cầu ông thầy mình chứng, và mình nói láo với thầy mình. So the reason I didn't say anything because I did not want to lie
to my teacher on his deathbed. Lý do tôi không nói là tại vì tôi không muốn nói láo với thầy tôi trong lúc ông đang chết. Cho nếu mà tôi mà có tí tham là bây giờ tôi là nổi tiếng và giàu có dễ sợ. If I were a little bit greedy and didn't object to that, lying a little bit, telling a white lie or something, I'd probably be well off, so well off by now, several years later. Anyway, it's not the point. The point is that I could help, but it's nothing I could do. Cái khổ là vậy, cái khổ tâm mình giúp được, mà người ta không thỉnh mình chịu thôi. Nhất cái người đối mình nó quan trọng, cái người mình đội ơn người ta đó. Especially these people, I owe them a debt of obligation, a debt of kindness, a lot of debt, and it's nothing I can do, because that's the nature of the Dharma I practice. Cái khổ là mình nợ người ta nhiều lắm, nhưng điều cái pháp mình tu nó như vậy đó, nó không cho phép mình làm. Okay, so we're stuck big time. Ngài said, I don't know, if they fall to the hells, I have to live with that for a long, long time. I could have said, let me make an exception, send them off. People will understand. Cái đó tôi đắn đo, tôi khổ sở với sợ rất lâu. Tôi nói, lỡ họ đọa xuống địa ngục á, là tôi á, sẽ đời kiếp tôi sẽ khổ sở với cái này. Dễ nhất á, là mình nhắm mắt mình nói là thôi bây giờ mình đặc biệt 2 trường hợp là thôi mình gửi họ đi để mình khỏi băn khoăn nữa. Để mình không cho phép, pháp không cho phép mình làm như vậy. I was stuck big time. Nothing I could do. Chịu, không làm gì được. My father, I'm not horribly worried about him. Thân tôi không lo lắm, tại tôi biết ông có phước nhiều. Because I know that he has someone else watching over him. Tại tôi biết ông có một ông thầy, ông đang lo cho ông. Tôi không có lo gì cho ông thân tôi lắm. Tôi không sợ ông đọa. I was not worried he would fall. Nói thiệt. Frankly speaking, I said I has a chance that my late father would fall. But on the other hand, he has a teacher by the name of Shen Hoa who is very powerful. And I'm sure he's doing something to make sure that he takes care of his disciple. Mặc dù ông thân tôi là ông có thể bị đọa đấy, nhưng điều tôi nghĩ là ông có sư phụ ông thì là ông Tuyên Hóa đó. Ông Tuyên Hóa này ông giỏi dễ sợ lắm, và ông thương đệ tử cũng dễ sợ lắm. Tôi nghĩ là ông Tuyên Hóa ông sẽ dàn xếp để đỡ cho ông đệ tử ông. Thành tôi không lo ông thằng Hiển nhiều lắm. Điều tôi lo ông Bằng Giác. But I was very worried about my Vietnamese teacher. Why? Tại sao như vậy? Because I saw the kind of help that he got when he died. Tại lúc mà ông chết đó, tôi thấy những cái người tới làm pháp, this Dharma, thấy những người tới tụng cái pháp này, tụng kinh này, niệm Phật này, thấy mấy người đó. I look at them, I said, big problems. Những cái người này họ sẽ đọa, làm sao mà họ giúp ông thầy tôi giải thoát được? I look at these people, I say, these people are themselves will fall. How can they possibly help my teacher? Kẻ cứng. I mean, I was, let me tell you, I have big problem. Lo dễ sợ. So anyway, this is tell you an anecdote to tell you, even though the Dharma is available, but sometimes you have so many obstructions that you cannot even get the right help. Thành nói quý vị thấy cái trường hợp cho quý vị thấy rằng là mặc dầu cái pháp nó có đó, nhưng cái pháp có không có nghĩa là mình hưởng được đâu. Cái pháp có bị cản trở. Thành đã hưởng cái pháp không được. Okay. And finally, in the end, it's I got some help. Sau thì ông Mạng Giác hên ở chỗ tại vì có người giúp tôi. Someone decided to help me. Someone decided that
if they allow my Vietnamese master to fall to the hells, I would lose face. Okay. Cái người giúp tôi đó quyết định rằng là nếu như mà để ông thầy của tôi, ông thầy mà tôi đội ơn đó, mà đọa xuống địa ngục á, okay, thì tôi sẽ mất mặt. Okay. I lose face to all my disciples. Mất mặt với tất cả những đệ tử của tôi. Chứ cái nào lại happen to your teacher? Tại mình có gì nữa, mình là người thầy của mình mà. Làm sao mà để thầy mình đọa được? Okay. So, with a tug of war, but finally he decided that instead of falling, he sent my master to the fourth heavenly king's area, where he barely escaped, and he can enjoy the heavenly blessings. So chuyện khác nữa là người ta quyết định rằng là vì cái duyên với mình đó, phía mình đó, thành ra gửi ông Bằng Giác đi lên tứ thiên vương để ông hưởng cái khoái lạc của trời. Temporary respite. Gửi đi làm gì? Để được tạm thời mà thoát thôi. Để làm gì? Để có người khác thỉnh cái bài vị cho ông. So that down the road, someone will request a plaque for him. Dễ sợ không? 49 ngày là thuận tiện nhất để gửi ông đi, mà gửi không được thì vẫn còn cái pháp vãng sanh như thường, để nó chậm hơn một tí nhưng đều cũng sẽ gửi đi được. So even though the 49 days period is the most opportune time to send people off to Pure Land, but if you miss it, there's still the rebirth plaque, Dharma, that enables them to accrue blessings, to obtain rebirth. Eventually, they obtain rebirth as well. Okay? So, I don't know. I'm sure that my Vietnamese master has a lot of other disciples who are much more competent, much more blessed than I am. Tôi biết thầy Bằng Giác có nhiều đệ tử khác vừa nổi tiếng, vừa giỏi, vừa có nhiều phước hơn tôi nhiều. But I think it's our collective blessings. Chắc là nhờ cái phước của chúng tôi chung đó, that enable him to obtain this kind of help. Thành chắc nhờ cái phước chung của chúng tôi đó, đệ tử của ngài Bằng Giác đó. Tại vì những người có một nhóm người mà rất biết ơn thầy Bằng Giác. Thành nhờ cái phước đó mà yeah, don't turn it off, please. I know the lecture is not that good, but you know, I'm kidding. Tôi đùa chơi. I know. I babble and blabber too much. But tôi nói nhiều khi nói tầm bậy, thành đừng. Được, yeah, được. Yeah, it's on, right? Is it on? Okay, I need to power it up. Okay, reset it. Tắt lại một lần nữa. It's alright. It's alright. Don't worry about it. Tắt một lần. Okay, turn it on again, please. There you go. Okay. Wait a few minutes. Anyway, so it's our collective. This is the case where our collective blessings. Nói cái này, cái pháp là như vậy này. Mặc dù mình không có cái pháp, nó không cho phép mình gửi ông đi, nhưng để mình có đủ phước để không giúp ông khỏi đọa. So even though we don't have the Dharma prevents us from sending him off to Pure Land, but we have our collective blessings are such that we give him some temporary relief.
Okay? And that's the nature of the blessings. And cái đó nói, or you can call it obstruction for your rebirth. Có thể nói là cái phước của mình, hoặc có nó ngược lại là cái cản trở vãng sinh của ông Mạn Giác. Không có dễ vãng sanh đâu. As a reminder, rebirth is a big event, therefore it's extremely difficult. You run into a lot of obstruction. Thành ra cái vãng sanh là chuyện đại sự. Muốn vãng sanh được là chuyện cực kỳ khó. Quý vị đừng tưởng nó dễ như vậy đâu. That's why I show you two examples. Nói quý vị kể hai cái chuyện thôi chứ quý vị thấy. Very close to me. I believe I could help them. And yet, I could not do anything about it. Nên cái hai chuyện người rất quan trọng trong cuộc đời tôi đó. Tôi biết tôi nghĩ tôi có đủ sức giúp họ đi được đó. Mà tôi không bó tay giúp không được. Là sao? Họ bị cản trở. Because they were obstructed. Let's say if he passed away last year, or they passed away more recently, okay? Then I would not be surprised if many of you would request me to perform the ceremony. Right? Thì nếu như họ mà qua đời mà trễ hơn một tí, sau khi bị biết tôi rồi, thì chắc chắn có rất có nhiều người sẽ đòi thỉnh tôi để làm cái pháp để cứu họ. Đúng không? Đó là cái nghiệp của họ đó. Bị cản trở, không có được đi. That's the obstruction. They cannot go for rebirth yet. Okay? So they'll obtain rebirth but a little bit slower. Họ sẽ được vãng sanh như thế, nó chậm hơn một tí thôi. All right. Anyway, there's more, but let me move on because there's more stories that maybe I tell you more about them. Trong tương lai sẽ nói nhiều hơn nữa. Okay. Any other questions? Okay. Now, có bà cụ ở đây, nghe bà còn hiểu hay là còn hiểu hả? Okay. Nói cho tiếng Việt hiểu không? Hiểu chứ hả? Nghe có hiểu không? Nghe có hiểu không? Không có hiểu hả? Không hiểu nhiều. Này. Cái duyên cụ với tôi đó, ok. Là tôi hy vọng đó là giúp cụ vãng sanh được. Hiện bây giờ cái chuyện quan trọng nhất còn lại phải lo là cố gắng hết sức mà vãng sanh thôi. Sắp đi rồi. Ok, lúc mà đi á, lúc đó khổ dễ sợ lắm. Cực kỳ khổ. Từ lúc mà 49 ngày đó là nó vây hãm mình. Thật ra lúc đó mình phải nhớ thỉnh pháp 49 ngày để mà gỡ. Ok. Tốt hơn nữa, nếu mà có duyên mà tốt hơn nữa thì thỉnh cái bài vị vãng sanh trước khi đi nữa, thì có phước á, mình tích tụ phước trước, khi mình chết á thì phước nó có sẵn rồi, mình gửi đi ngay lập tức, thành nó khổ nó còn ít hơn nữa. Tại cứ một ngày trong trung ấn thân đó, một cái giây chốc lát trong trung ấn thân của mình đó, là một cái thời gian khổ sở của mình, không có gì sung sướng đâu. Trung ấn thân là cái trạng thái của cái khổ, tối tăm này, lạnh này, sợ sệt này, mục mì này, dễ sợ lắm, kinh hoàng dễ sợ. Thành ra người thân yêu, tôi nói cho quý vị nghe, biết như vậy, gỡ cho họ, giúp cho họ trước để họ gỡ đi càng sớm chừng nào càng tốt như thế. Không phải gỡ đi không, mà cái pháp mình, cái pháp gỡ đi gấp nữa. Giống như đi máy bay express vậy, chứ không phải đi tàu lửa, tàu gì đó. Tàu lửa chứ không phải tàu chuyến thường. Hiểu không? Thành ra phải hiểu như vậy, cái pháp mình nó rộng dễ sợ lắm. Ok. Nên cái pháp bên mình á, để nói cho cụ biết, để quý vị biết, ok, là bà cụ này bà đặc biệt lắm, bà có mấy người con rất là có hiếu. Ok. Mới được nghe ngày tôi nói cái miệng tôi đích thân tôi nói. Thỉnh cái bài vị vãng sanh cho bà cụ, thỉnh cái pháp 49 ngày cho bà cụ để bài vị vãng sanh á
để bắt đầu tích tụ cái phước vãng sanh, và mình đi ăn tiền để lên mua vé mà đi. Khi mình chết á, thì cái 49 ngày ấy là mình gửi đi ngay lập tức. Ok, gửi qua bên kia rồi á, thì sau khi qua bên kia rồi ấy, thì cái bài vị vãng sanh nó tiếp tục nó gửi phước qua bên kia để bà cụ tu tiếp. Trước khi đi, chết một cái gửi đi xong rồi cho phước tiếp để bên kia người ta tu, ta thành lệ hơn nữa. Ok, cái đó là cái mình có thể, cái mà quý nhất mình có thể lo cho người cha mẹ mình thôi. Tại sao? Cái pháp tu đại thừa của mình là mình lo cho cha mẹ mình. Cái đó là cái quan trọng nhất, ý nghĩa nhất trong cuộc đời mình. Okay. I explained to them, basically I explained to you, some of you already in English. You know the Dharma already. You have the rebirth flag to accrue blessings, the 49 days to send them off quickly, because the 49 day is a very unpleasant time period. Very unpleasant. That's why the less time you spend there, the better off you are. Okay. And then the rebirth flag, the rebirth Dharma enables you to continue to accrue blessings to help them cultivate in a Western Bliss Spirit land. Okay, so that's basically our Dharma. Okay, and in Mahayana, my goals of cultivation is very simple. My goal of cultivation is to help my parents. One of the main goals of my cultivation is to use the Dharma to help my parents the best way I can. And the best way we can, in terms of helping our parents, is to help them obtain rebirth. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Cái này cấp bách đó, cái này nó quan trọng đó. Tại vì làm trước khi bà cụ đi thì nó dễ dàng hơn. Còn xong khi bà đi bụp chụp rồi nó có cái phiền phức. Okay. So I'm saying if you prepare beforehand, then it's much easier when she passes away. Okay, so preparation is very important. Okay, any questions? Cái này tôi nói thiệt, tôi nói thiệt, Hoàng Ngân, tôi muốn nhìn mặt bà nói chuyện là lâu rồi, bây giờ cái duyên ngày hôm nay mới nói được đó. I wanted to tell her face to face in front of, for a long, long time. Now the conditions ripen for me to tell her face to face. Okay, she may not get it. Okay, but it doesn't matter. Okay, all right. Moving on, 10:14. 10:14. We're honored one if at the time of death any living beings hear the names of one Buddha and Bodhisattva, or if he hears a sentence or gatha of Mahayana Sutra. I see that such a person can be liberated from his small bad deeds, which unite to pull him into the evil path, and then he can also be kept apart from the uninterrupted retribution for 5 uninterrupted offenses. Và Đức Thế Tôn, hết thảy chúng sanh khi sắp chết nếu được nghe một danh hiệu Phật Đà, một danh hiệu Bồ Tát, hoặc một câu đủ nghĩa hay một bài chỉnh cứu của Kinh Điển Đại Thừa, thì con thấy những người ấy ngoài trừ 5 vô gián tội sát hại, các ác nghiệp nhỏ hơn đáng lẽ làm cho họ đọa ác thú, thì tức khắc được giải thoát. At the time of death is when that's when your body becomes cold and you stop breathing and your consciousness leave you. Chết là khi cái hơi mình nó lạnh, mình ngừng thở lại và cái thức mình nó rời mình đi. Đó là mình chính thức chết bên Phật pháp. And 5 uninterrupted offenses, cái năm ngũ nghịch. They're destined you towards the worst health, the avicii health, the uninterrupted health. Cái ngũ nghịch đó nó gửi mình đi xuống cái địa ngục A Tỳ, địa ngục tệ nhất. Okay. Whereas if you hear the name of Buddha and Bodhisattva, you can liberate all from his offense except for the 5 uninterrupted offenses. Nghe
được tụng một danh hiệu Phật hoặc Bồ Tát thì có thể gỡ cho những cái tội nhỏ, trừ cái tội ngũ nghịch là gỡ không được thôi. Even though these offenses can be eradicated as well, okay. Thiệt ra cái tội ngũ nghịch cũng gỡ được nữa. Tại sao như vậy? How is that? Because if you're able to produce utmost sincere thought of calling for help from the Buddhas and Bodhisattvas, all the offenses can be eradicated. Tại nếu tâm quý vị mà đủ sức mà thành tâm mà cầu khẩn Phật với Bồ Tát thì Phật Bồ Tát sẽ giúp quý vị gỡ được cái tội ngũ nghịch. Problem is that you cannot. Cái vấn đề khó khăn là mình không đủ thành tâm. Okay, this is why. Bởi vậy, this is why it's so important that when you ask for help, you ask from the right people, from the right temple. Okay. Thành khi cái quan trọng quý vị phải nhớ là khi mà mình cầu giúp thỉnh cái pháp thì phải thỉnh chứ đúng chỗ. Okay. And basically, this is what it's saying is that if the person who recites the Buddha's name and the Bodhisattva's name can produce that thought, a sincere thought at that moment of time, that person can help the deceased obtain liberation. Nói cách khác, nếu cái người mà thay mặt quý vị tùng danh hiệu Phật hoặc Bồ Tát mà họ tùng với nhất tâm, họ tùng với một thành tâm cực kỳ thành tâm đó, thì họ có thể tự giải thoát được. Họ cũng có thể đủ sức để giúp quý vị người quá cố mình giải thoát được nữa. Đúng không? Nếu mình tự giải thoát được thì mình có thể giúp người khác giải thoát được. Nếu mình không đủ đủ sức tự giải thoát thì sao mình giúp người khác được? If you cannot help yourself, you cannot liberate yourself, how can you possibly help anyone else obtain liberation? It's impossible. Okay? Any questions? These are the subtle things that when I read the sutra, when I first read the sutra 15, 16 years ago, I gave me rise to disbelief. 15, 16 năm trước khi mà tôi đọc cái Kinh Địa Tạng này, tại lúc mà học thọ giới là phải học mấy cái kinh này, thì nói thiệt quý vị, tôi không tin. I could not believe the sutra. It's too easy. You can create offenses all your life, and then you decide the Buddha's name, or Bodhisattva's name, and you obtain liberation. My goodness, it is so easy. Quý vị tưởng tượng như vậy, tại sao tôi không tin được? Tại như vậy này, mình cả đời mình làm bậy không à? Chuyên môn đi tạo nghiệp không à? Rồi trước khi mình chết mình chỉ cần trước khi mình chết mình niệm Phật, một tên Phật thôi, một tên Bồ Tát như kinh nói là mình được giải thoát. Tôi nghĩ là dễ quá. Tôi không tin, tôi có vấn đề. I had a conflict. I said, this is what the Buddha said. Well, I'm not sure I really believe in it. Because all the people who explained the sutra to me did not explain to me why it's believable, it should be believed. Because my teachers did not believe it themselves. Hồi đó tôi không tin, tại sao vậy? Tại những người mà thầy thọ giáo của tôi dạy tôi về những cái kinh đó, những cái luật đó, họ cũng không tin cái kinh nữa. Họ nói là mày làm như vậy làm thôi, thiệt ra nó không có hiệu quả. Because they said themselves, they said me, when you execute that Earth Store Dharma, it really doesn't work at all. Yes. Họ không tin, không sao mình tin nổi. And that's why I'm taking my time to explain the sutra in detail so that people can ask any kind of questions to clarify all these obscure things.
Of course it cannot be done if you cannot do it yourself. But it can be done if you are capable, if you have the power to do it. Okay, so that's what happens in the subtle meaning of these sutras. You read the sutra and you think you understand. No, it has a subtle meaning that needs to be clarified by someone who understands. Bởi nghe kinh nó phiền lắm. Nghe kinh trong nó dễ dàng, nghe ai cũng hiểu được hết. Thì ra mấy người mà nghe kinh mà hiểu cái kinh, ý nghĩa sâu xa của kinh rất ít người. Người lớn người ta nghe, ta không hiểu, ta giảng tầm bậy, thành người ta Phật tử ta thiếu cái lòng tin của kinh vì vậy nữa. This is why these Buddhist disciples lose their faith in our Buddhist sutras, because the teachers, the Dharma masters, the people who explain these sutras do not understand these subtle meanings themselves. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So the main thing is to have a very sincere heart, and the sincerity comes from being really sincere, but also the samadhi, all that stuff. Yeah, sincerity. Okay, question. Cái câu hỏi is a good question. Câu hỏi này, cái quan trọng nhất là cái thành tâm của mình. Cái thành tâm nó từ đâu tới? Okay, sincerity has so many levels. Cái thành tâm nó có nhiều cái trình độ khác nhau, dễ sợ lắm. Okay, many levels. I will tell you this. Cái thành tâm á, người A-la-hán á, chưa đủ sức để mà gửi đi vãng sanh. I will tell you this. The sincerity, utmost sincerity of an arhat is not enough to send you to rebirth. Người tứ quả A-la-hán cực kỳ thành tâm cũng chưa đủ sức để mà gửi đi vãng sanh. Nó khó như vậy nữa. Now this is a sage now. This fourth stage arhat, impossible. Tứ quả A-la-hán là đại, là khó dễ sợ lắm, khó mà đắc lắm. Tới trình độ đó rồi, tu được trình độ đó rồi, vẫn chưa đủ sức thành tâm để mà giúp người ta giải thoát. The fourth stage arhat, extremely difficult, very extremely high level of attainment, yet does not have enough sincerity to help another person obtain liberation. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao? Along that line, yes. Tại không tin A-di-đà. The real problem is that the arhat's dharma, okay, is not. You don't become an arhat for the sake of helping others. Therefore, you cannot help others. Tại như vậy này, cái pháp A-la-hán á, cái pháp A-la-hán là không phải cái pháp để giúp người ta. Thành khi thành A-la-hán không có nghĩa mình đủ sức để giúp người ta. Ngược lại, on the other hand, a bodhisattva can help. Ngược lại, người Bồ Tát giúp được. Tại sao? Cái pháp người Bồ Tát, mình không thể nào thành Bồ Tát trừ phi mình đủ sức giúp người ta. You cannot become a bodhisattva unless you are able to help others. Trời một vực. So the dharma you practice is very important. Bởi cái pháp mình tu nó rất quan trọng. Mục tiêu mình là gì? What is your ultimate objective? If your ultimate objective is to help yourself, okay, then you can help others. Nếu như bởi lúc mình tu phải rõ ràng cái mục tiêu tu hành mình là cái gì. Mục tiêu tu hành mình nếu mình tu để mình tự giúp lấy thì mình lúc mình đắc được cái pháp đó rồi, mình giúp người ta không được. Whereas if your objective when you cultivate is to help others, ngược lại cái pháp mình tu là mục tiêu mình tu để mình giúp người khác thì khi mình đắc cái pháp mình sẽ tự động có cái sức để giúp người khác. If your objective is to help others, you practice that dharma, then when you accomplish the dharma, naturally you can help others.
Okay? Any questions? (1018) 1018. The Buddha told the Ghost King Lord of Lifespan, because of your great kindness, you are able to make such great vows and protect all living beings in the midst of life and death. In the future, when men and women reach the time of death, do not withdraw from your vow, but cause them to obtain liberation and be eternally peaceful. Đức Thế Tôn dạy chú quỷ, chủ sinh mạng. Chính vì lòng đại từ, ông mới có thể phát ra đại thệ như vậy. Nguyện ở trong sinh tử mà hộ chư chúng sinh. Thì trong thời gian vị lai, có những người nam nữ lâm sinh hay tử. Ông đừng thối nguyện này, hãy khiến hết họ giải thoát khỏi, mãi mãi an lạc. Here's where the Buddha is most compassionate. Bởi Phật là rất là đại từ bi. Ngài mới nhắc rằng cái người chú quỷ, chủ sanh mạng đó, reminding the Ghost King Lord of Lifespan to go by his own vow. Phải nhớ cái lời nguyện của mình. Người chú quỷ sanh mạng là ai? Mấy cái vị mà mới ngày nay mới tới đó, là chắc nghe cái chuyện là cái phần là người cái chú quỷ sanh mạng, một cái người chú quỷ vua quỷ, tức là có một nhóm quỷ nó ở dưới quyền ông á. Cái người chú quỷ này là người quyết định cho mình sống mình được bao lâu, từ lúc mình sinh tới lúc mình chết á. Cái thời gian này sinh mạng dài là ngắn do cái sự quyết định của cái chú quỷ này. Okay, so I tell them the people who are new here today that the Ghost King Lord of Lifespan is responsible for the length of our life, how long we live. And so the Buddha says here that make sure you're nice to all living beings, no matter what, whether they have offenses, they committed great evil or small evil. Thành ông Phật mới nhắc cái ông chú quỷ này, đó là ông phải nhớ cái tâm từ bi của mình, người mình tu hành người từ bi. Ông quyền hành rất là lớn. Thành mặc dầu những người khi mà ta chết đó, lúc mà những chúng sanh đó họ có tạo nghiệp nhiều đi nữa, hoặc là đại ác hoặc là tiểu ác, phải giúp họ thoát khỏi độ cái tam ác độ. Make sure you rescue them from the three evil paths and cause them to be born in human and God's realm to enjoy peace and bliss. Giúp họ sinh đến cõi người hoặc cõi trời để họ hưởng cái an lạc. Okay. So the Buddha basically says here, great kindness here refers to the Buddha's mind. Cái đại từ là giống như tâm của Phật vậy đó. And the great vows is like the vows of the Bodhisattvas. Cái đại nguyện là giống như những nguyện như Bồ Tát. So in fact, the Ghost King here, Lord of Lifespan, is actually a Bodhisattva. Nói cách khác, cái chú quỷ mà chủ mạng đó, chủ sinh mạng này, thiệt ra là một người Bồ Tát đang cải dạng làm chú quỷ. Okay. Any questions? Yes? (1022) The Ghost King told the Buddha, please do not be concerned. Until the end of this life, I shall constantly protect living beings of Jambudvipa, both at the time of birth and at the time of death, so that they obtain tranquility. I only wish that at the time of death, birth and death, they will believe what I say, and thereby be liberated and attain great benefit. Chú quỷ sinh mạng, bạch Đức Thế Tôn, xin Đức Thế Tôn đừng ưu tư, con nguyện suốt đời này niệm ủng hộ diêm phù chúng sinh, làm cho họ lúc sinh cũng như lúc chết đều được an lạc. Con chỉ mong mọi chúng sinh lúc sinh hay lúc tử tin thọ lời con thì không ai mà không được giải thoát và được đại ích lợi.
This ghost king here is very powerful. He determines. He has a saying over how long we live, and actually he is incorruptible. Cái chú quỷ này là người rất có quyền thế, tại vì ông này quyết định được là mình sống được bao lâu. Thành ra cái quyền lực này nó lớn quá, thành ra ông là người mà không có tham nhũng. Okay. During the time of Dharma Master Tao Sân, thời mà ngài pháp sư Tao Sân, I forgot what không biết người pháp sư đạo sinh hả? Đạo thắng. Ngài pháp sư nổi tiếng lắm á. Thì cái chú quỷ này tới nghe ngài giảng pháp. So this the ghost king here came to listen to the Dharma, and Tao Sân gave him advice, said, you ought to be human. Cái ngài pháp sư này mới nhìn cái chú quỷ này, tức là ông ấy có thần thông đó, thấy được cái chú quỷ này, nói này mày nên làm người đi. He says he saw here, he used his spiritual eye and looked at him and said, you ought to become human. And the ghost king says, I've been a ghost for 3,000 autumns with no worries and no cares. Ông chú quỷ mới trả lời nữa, tôi đã làm quỷ đã 3.000 thu rồi. Okay. Mà không có lo, không có ưu, không có tư gì hết. Bây giờ ngài nói tôi là thành một người. Tôi có thể làm người được, tại sao làm người được? Nhưng để tôi ngán, tôi ngại là tôi làm người tôi sẽ tạo rất nhiều nghiệp. Thành ra chẳng thà tôi ở làm quỷ, bây giờ tôi không tạo nghiệp, có lợi hơn. So he says, I know now the Venerable Dharma Master tells me to become a man, but I don't think I want to, because as a man I will commit offenses. Humans commit offenses and fall. I think I'm better off by being a ghost. At least I'm in control. Bây giờ mình có tự chủ, còn làm người mất tự chủ. Okay, that's him. That's the ghost king. 1026, 1026. At that time, the Buddha told Earth Store Bodhisattva, this great ghost king, Lord of Lifespan, has already passed through hundreds of thousands of lives as a great ghost king, protecting living beings in life and death. Only because his great Lord's kind and compassionate vows does he manifest the body of a ghost king. For in reality, he is not a ghost. After 170 aeons have passed, in an aeon named tranquility, he will accomplish Buddhahood. His kappa will be called happiness, and his world will be named pure dwelling. His name will be no mark, thus come one. His lifespan will be incalculable aeons. Earth Store, the doing of this great ghost king are inconceivable, and the men and gods whom he crosses over are limitless. Đức Thế Tôn nói với Địa Tạng Bồ Tát, chú quỷ chủ sinh mạng này đã từng 100.000 đời làm đại chú quỷ ở trong sinh tử mà ủng hộ chúng sinh. Vì nguyện từ bi mà vì đại sĩ này hiện thân đại quỷ, thật không phải quỷ đâu. Sau này, sau 170 kiếp nữa, sẽ thành Phật với danh hiệu vô tướng Như Lai. Thời kỳ tên An Lạc, quốc độ tên Tình Trú, thọ mạng bất khả tính kiếp. Địa Tạng, việc của đại chú quỷ này bất khả tư nghị. Những nhân thiên được độ cũng bất khả hạn lượng. You know, if I only have to spend the next 170 kalpas to become a Buddha, I'd be a ghost king too. Quý vị nghe biết không? Nếu như chỉ cần bỏ 170 kiếp nữa là thành Phật á, nên tôi chẳng cũng làm chú quỷ, tôi không làm người đâu. I would rather be a ghost king than being human or a monk, as a matter of fact. So actually, he's a great bodhisattva. Nói thiệt quý vị, cái chú quỷ này là thiệt một vị đại Bồ Tát.
Không cách nào 170 kiếp mà thành Phật được hết. It's impossible to become a Buddha in 170 kalpas. It's impossible. Too fast. Quá lẹ đi. Đại Bồ Tát mới hy vọng hiện thành Phật lẹ như vậy được. Only great bodhisattvas can obtain this, can make it so quickly. His kalpa will be happiness. This is what the Buddha made a prediction. It says, this is great bodhisattva. He will become a bodhisattva. He will become a Buddha, and the kalpa will be called happiness. Thành cái đây là Phật đang thọ ký cho chú quỷ sinh mạng này nói. Thiệt ra cái vị này là vị Đại Bồ Tát, vị Đại Bồ Tát, Ma Tát. Trong 170 kiếp nữa thì thành Phật. Và cái kiếp đó tên là thời kỳ tên là An Lạc. Our kalpa is called worthy. Thời mình gọi là hiền kiếp. No mark thus come one. Vô tướng Như Lai. Meaning that's devoid of birth, dwelling, change, and extinction. Vô tướng có nghĩa là không có tướng của sinh, trụ, dị và diệt. Okay? And this is why he doesn't want to go through that again. Go through that birth, dwelling, change, and extinction. Cái khác là cái Như Lai này không còn hiện ra cái đổi nữa. Cái tướng của cái đổi là sinh tử, sinh trụ, dị diệt. And even the no mark is non-existent. Ngay cái vô tướng cũng không có nữa luôn nữa. Không còn vô tướng nữa, không còn gì hết nữa. Okay, any questions? Okay, now we at the end of chapter 8. Đó là cái phần cuối của cái chữ phẩm số 8. You có phẩm thứ 9. Now chapter 9. Titles of Buddhas. Xưng tụng danh hiệu chư Phật. Why do we recite the Buddha's name? Tại sao mình niệm Phật? Because the name symbolizes the merit and virtues. Tại vì tên danh hiệu nó tượng trưng cho cái công đức. Recite it long enough and you awaken to his merit and virtues. Nếu niệm cái danh hiệu của một vị Phật đó thì niệm đủ lâu thì mình sẽ giác ngộ được cái công đức của Ngài. And then you should then cultivate those merit and virtues to certify to them. Là khi mình giác ngộ được những cái công đức của Ngài rồi thì mình phải tu những công đức đó để mình được chứng thành cái công đức để mình thành Phật. Okay, that's when you become Buddhas. In short, the reciting of Buddha's name is a proper cause. Nói cách khác là cái niệm danh hiệu của Phật là cái chánh nhân for obtaining Bodhi, because it creates limitless merit and virtues. Niệm Phật nó là những cái chánh nhân để thành Bồ đề, tại vì nó tạo vô tận công đức. Okay. The Buddha has 10 common names. Phật là có 10 cái danh hiệu. Actually has a lot of names, but now we only teach you about his 10 designations. Thực ra Phật có nhiều cái tên lắm, triệu tiếp kiếp, tỷ tên, nhưng đều bây giờ giảng di hoa cho quý vị, chỉ dạy cho mình 10 cái tên thôi. Thus come one, Đức Như Lai. Okay. One worthy offerings, người gọi là ứng cúng. One of proper and universal knowledge. Chánh giác, chánh tri, chánh giác. One perfect in clarity in conduct. I don't know what Vietnamese for this. Minh hành túc. So she does understand a little bit of English.
Number 5, skillful in leaving the world through liberation. Cái này là gì? Thiền thể. Okay. Number 6, unsurpassed knight. Vô thượng sư. Number 7, tamer of heroes. Là gì? Không phải. Điều ngự trường phu. Okay. Điều ngự trường phu. Number 8, master of gods and men. Thiên nhân sư. Number 9, Buddha, Phật. Number 10, world honored one. 10 là Thế Tôn. Okay. Now you heard all these names, that means you have limitless merit and virtues. Quý vị nghe những cái tên này, ngày hôm nay quý vị có vô tận công đức rồi. Bữa nay mình giàu với nhau. So today we all get rich together. See, Randy makes money. He considers riches as making money. I consider riches looking at the Buddha's 10 designations. Có người chuyên môn buôn bán để làm giàu. Có người chúng tôi làm giàu bằng cách là niệm Phật. Okay. So don't say you're wasting your time. You wasted Saturday afternoon making no money, no benefit whatsoever. Nên đừng có nói là bữa nay chiều thứ bảy này tới chùa này hoàn toàn nó vô ích. Với nghe 10 cái tên này không, quý vị là phước đức vô tận rồi. Nhưng bà cụ nghe không? Nó nhắc là bà ngày nữa bà giàu dễ sợ. Đừng đưa tiền bà. Okay, 1032. 1032. At that time, Earth Store Bodhisattva Mahasava said to the Buddha, "Well, honored one, I shall now proclaim a beneficial act for the sake of living beings of the future, so that they may obtain great benefit in the midst of life and death. Please, well, honored one, hear my words." Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát khi ấy thưa rằng: Bạch Đức Thế Tôn, bây giờ con xin vì những người trong thời gian vị lai mà nói đến một sự ích lợi. Trong sinh tử nếu được đại ích lợi, đều được đại ích lợi, thỉnh cầu Đức Thế Tôn nghe con. So, in the sutra called the Buddha says four things that cannot be obtained sutra. Có mấy kinh gọi là Phật thuyết tứ bất khả đắc kinh. Okay. He says four things cannot be obtained. Kinh là nói có bốn cái mà không có thể có được. Đừng có hòng. Nói cách khác, bốn cái đừng có hòng. The four no way Jose's. Okay. Number 1, youthful appearance, loved and respected by multitudes. Thứ nhất, người ta muốn trẻ trung hoài, được yêu, kính by quần chúng. Okay. If you wish to be young and never age, that cannot be obtained. No way, Jose. Okay. Nói cái khác, nếu quý vị muốn luôn luôn được trẻ trung, không bao giờ già hết đó, thì cái đó là đừng có hòng. Hòng thứ nhất. Okay? Is it clear? Number 2, the body healthy and strong. Thứ nhì, cơ thể mình mạnh, khỏe, cường tráng. Those wishing for permanent peace and happiness, you will not obtain it. Những người mà muốn luôn luôn được an lạc, không bao giờ được hết. In other words, if you wish to always be free from disease, no way, Jose. Nói cách khác, nếu quý vị muốn suốt đời không bao giờ bệnh lão hết, thì khúc cái đó chuyện đừng có hòng. Okay, let me summarize. Nhắc lại cái gì nghe. Đừng có mong trẻ hoài. Number 1, do not expect to be young forever. Okay. Number 2,
Don't expect to be free from disease. Cái gì đừng có mong là mình không bệnh. Isn't that depressing? Nghe chán trường dễ sợ không? Hả? What do you mean, all young people? I expect to be young. You know, I don't know about you, Tex, as you age, the body ages, the mind does not. Ông này nói mấy người trẻ người ta cứ nghĩ là họ trẻ suốt đời. Tôi nói đâu có người trẻ, người già cũng phải người lớn tuổi cái thân họ già thôi, cái óc họ đâu có già đâu. The mind doesn't age. It's the body that ages. The mind says, I'm still young. At least I think I am. What problems? Yeah, there's a disconnect. Absolutely. It doesn't listen anymore. It doesn't cooperate. You only have harmony when the mind course. Yeah. Cái khổ bà cụ như bà cụ muốn á, cái tâm mình tôi còn trẻ, tôi muốn sai cái thân mình, nhưng cái thân mình nó không nghe lời mình. Cái khổ là vậy đó. That's true. The body does not cooperate. Nó không hợp tác với mình, nó chịu thôi, ráng mà chịu. Đó là cái bệnh. Thân mình nó chết, the body dies. No two ways about it. The mind does it. Cái tâm mình nó không chết, mà cái thân mình nó chết. Okay? Number 3. Wishing for a long life. Sống cho lâu. Okay? Đừng có hòng. No way, Jose. Okay? Đừng có mong sống lâu. Đừng có mong sống lâu. Không phải. Đừng có hòng. Number 4. You have love from your parents, siblings, honor and happiness. Cái thứ tư là được cha mẹ với là anh em mình thương yêu mình. Mình có được trọn vọng, mình có được hạnh phúc. Okay. What happened is that when your karmas arrive, and you don't know when, but when it does arrive, it's like snow melting in hot water. Okay. Nothing you can do about it. Therefore, wishing for those for honor and happiness and eternal love, no way, Jose. Nói cái khác, nếu như mình hy vọng cha mẹ thương yêu mình được trọn vọng, mình được hạnh phúc, thì đừng có hòng mà có. Tại vì khi cái nghiệp mình nó tới á, thì giống như cái nước nóng mà nó làm tuyết nó chảy, đá nó chảy vậy đó, không cách nào mà ngừng được, không cách nào mà kháng cự được. Okay? In other words, number 3, number 4, let me clarify for you to make sure you get this. Nói cho rõ ràng, cho quý vị một lần cho rõ ràng nữa. You cannot live forever. Đừng có mong mình sống lâu. Okay? Cannot expect to have a long life. Number 4, thứ ba, đừng có mong sống lâu. Okay? Đừng nghĩ là mình sẽ sống 100 tuổi. My master says, I'm going to live to be 100 years. He died at the age of, what age, Randy? 75? 87? Nhưng thầy tôi, Đại Bồ Tát, ông nói là tôi sẽ sống với đây tới 100 tuổi. Cuối cùng chết lúc 87 tuổi. Okay. Ngay ông thầy tôi cũng không chịu cũng đó. Number 4, thứ tư. Okay. When your retributions come, there's nothing you can do about it. Nhớ khi mà mình lỡ dại mà để nghiệp mình nó tới nó đòi mình là ráng mà chịu. Không cách gì mình gỡ được. Okay? Okay. There's such a thing where that you can't help. Nói cách khác, có những cái mình làm không được, mình hết sức mình. Okay, mình hết sức. It's beyond us. Okay.
So don't expect to don't be such control freaks. Đừng có nghĩ là mình có tự chủ nha. Mình rất ít tự chủ trong cuộc đời mình. Okay. All right. Any questions? Ai không đồng ý là hay là thắc mắc gì không? Đừng I try and get this through your thick skull. Nhớ chuyện này. Yeah. You cannot live forever. Mình sống bao lâu nữa đâu. You don't have that much time left. We do not have that much time. Mình có bao nhiêu, không đủ thì giờ chứ quý vị tưởng đâu. Because point number 4, cái thứ tư, cái mà Đường Hồng thứ tư nói rằng khi mà nghiệp nó tới là mình chịu thôi, nó hành mình buông tay mà chịu thua. Because when your retributions come, there's nothing you can do about it. Okay? And that's because of these 4 difficulties, that's why Buddhas appear in the world. Vì 4 cái loại khổ đó, Phật phải hiện ra xuất thế để giúp mình được giải thoát. Okay? If you wish to escape these 4 sufferings, nothing is better than reciting Buddha's name. Muốn thoát 4 cái khổ đó, 4 cái đường hồng đó, thì không có gì tốt hơn bằng cách là niệm Phật. In addition, there's some more things you have to know. Those who Chinese people understand what I'm getting at. Người Tàu thì chắc đọc cái phần Tàu màu xanh này thì chắc hiểu. For example, if within a year, ví dụ nguyên một tháng rồi, mình dùng đồ ăn, thực phẩm để cúng dường cho tất cả chúng sanh. Let's say you spend one whole month offering food to all living beings. Tất cả chúng sanh nha, có nghĩa là mình cúng cho kiến, mình cúng cho chó, mình cúng cho gà, mình cúng cho vịt. Thay mình giết, mình cúng cho nó ăn. You make offerings to all living beings, meaning you offer to the bugs and the fleas and the dogs and all living beings. Okay, for one whole month. Does not compare with. Nó còn thua có người. If does compare with a person. Reciting the one Buddha's name, một người mình niệm một cái hồng danh của Phật thôi, một cái niệm thôi. Okay. Phước đức đó nó gấp 16 lần. That merit virtue there is 16 times of offering food of one whole month to all living beings. Dễ sợ không? Think about it. Imagine, Roberta, the amount of wealth you need to spend to feed all living beings in this universe. Okay? Think about it. All living beings. Never mind, let me simplify it for you. The amount of money you need to spend to feed, to offer food to all the humans on this earth. Think about the amount of money involved. Okay? It's nothing compared to reciting one Buddha's name. Tưởng tượng cho quý vị, giảng dị hóa cho quý vị một tí. Tất cả những người trong cái quả đất này, mình cúng đồ ăn cho họ một tháng trời luôn. Nó không bằng, công đức đó không bằng niệm Phật một lần thôi. Okay? Or
Or let's say you have a person. You have hey Danny, what's 断尽为人? Hey, you Chinaman, Chinese people. Huh? I think it's saying that you melt the gold to make into a shape of person. Really? Duan is melt? Duan is it's like sort of cultivate or training or. 断尽为人. Okay. Email Amy and ask her what it means. Okay. Dùng châu báu. You use gems. You use gems and you fill up cars and carts of all kinds of jewels. Okay. Hàng như tất cả những xe trong thế gian này mình chất nó bằng vàng, bằng những châu báu. Okay. Xong mình bố thí. Okay. Chất tất cả chúng sanh. So you fill up all the carts and chariots of all these jewels and gold, and you give it out. Okay. The merit and virtue of that does not compare with one mind aspiring towards Buddhahood and lifting one foot to go towards Buddhahood. Chất hết tất cả những xe cổ, vàng bạc châu báu, rồi mình cúng, mình cho cho người ta. Thì các bạn nghe, người ta giàu như vậy, ta thấy tất cả vàng bạc, ta chất xe để ta cúng, ta cho hết tất cả, ta thảy ta cho. Giàu dễ sợ không? Cái công đức đó, cái phước đó, nó không bằng một góc của bằng cái tâm mình đó, hướng về Phật giác, mà mình muốn thành Phật. Ok, nghe chưa? Chỉ tâm chỉ hướng vào thành Phật thôi. Xong cái chân á, nhấc một cái chân để bước một bước về cái phía Phật giác á. Công đức lớn không thể tưởng đâu. Lifting one foot to go towards Buddhahood has inconceivable merit and virtue, blessings. Okay? Ai thắc mắc gì không? So, bởi vậy quý vị mới hiểu tại sao chúng tôi mới là chuyên môn là đi tu rồi. Đi tu tại tôi tu giàu dễ sợ lắm. Because when you cultivate, you generate tremendous blessings. The world Dharma, cái pháp thế gian pháp á, muốn làm giàu á, là phải sản xuất này, phải cắt hình ra này, rồi phải lấy nỉ rồi dán này liếm, làm cái hình để mà mình sản xuất, đúng không? Làm giàu bằng như vậy, làm tiền bằng cách đó. Chứ còn mà bên Phật giáo mình á, mình làm giàu bằng cách mình niệm Phật, mình tu, mình giàu không thể tưởng được. Can you imagine? See the way the world is that we need to produce, right? We need to add value, provide value added to create wealth. In cultivation, we cultivate. We recite one Buddha's name. We practice. Lift one foot to cultivate. That generate tremendous blessings. Okay. Is that for real? Quý vị tin như được không? Hả? See all the bold people not the heads. Mấy người mà cọc trọc đầu ai cũng gật gù đầu. Còn mấy người mà có tóc không ai gật gù đầu hết. All the people with hair, with real hair, none of you are nodding their heads. Tin được không? Can you believe that? Is it possible? Is it real? Quý vị tin được không? Why? How is it possible? Tại sao nó như vậy? It is possible because
The blessings you generate from cultivation is called without outflows. Tại nó có lý là tại vì cái đó là cái loại phước vô lậu. Whereas the material things are the blessings with outflows. Ngược lại, cái phước mà vàng bạc châu báu là cái phước hữu lậu. Hữu lậu có nghĩa là nó có, nó sẽ mất. What is with outflows? Meaning that you have it and you can lose it. Whereas without outflows, you will never lose it. Ngược lại cái phước vô lậu mình không bao giờ mất hết. Nó bao giờ nó cũng còn ở đó hết. Tiền xài nó hết chứ bộ. You have money, you spend it, it's gone. Okay? Whereas ngược lại, nếu như cái phước vô lậu á mình xài á, nó có hết không? When you use up your blessing without outflows, are they exhausted? Are they gone or not? Ước, the engineer. You think they're gone? You agree with that? Ông kỹ sư, ông hỏi ông kỹ sư này, mình phước vô lậu, mình xài nó có mất không? Ông kỹ sư nói, thì về phương diện kỹ sư thì nó phải hết chứ. Yes? According to what you're just saying, if you use your blessings without outflows, they're still there. How is it possible? Well, that's what you said. If I burn an incense stick, are you telling me I can have a cake and eat it too? Well, that's what you were saying a minute ago. You said that you have blessings without outflows and you can't lose them. Hỏi cái gì vậy? It has yet to make sense. This is why you're a singer and he's an engineer. Ông này không trả lời. Như thầy nói như vậy là xài vẫn còn. Tôi nói ông nói tầm bậy. Ông là ca sĩ, người kỹ sư nó khác. Óc ca sĩ, óc kỹ sư nó khác. Cái hương mà đốt thì nó cháy, xong vừa đốt hương mà còn cái hương được. Hả? How is it possible? Yes, the engineer. Depend on how you use it. Let's say the example of the 49 days. If you use the blessing to get the 49 days for somebody, you spending, but also you generating other. Excellent. There you go. Excellent. Boy, there's some wisdom somewhere in here. Trả lời hay dễ sợ. Phải không, nhiều lần mình nghe lâu lâu nó hỏi, thường nó hỏi câu hỏi nó cũng dốt hết, lâu lâu trả lời hay mình nở mặt dễ sợ, nở mũi dễ sợ. Mấy năm trời mình dạy cô nhận mình không phí thì giờ của mình. Nghe có hiểu không? Đại khái á, sai thì phải hết, sai mà không hết được. Đúng không? You eat it, you cannot, the cake is gone. Text. Mình có cục kẹo, mình ngậm kẹo thì kẹo nó hết, xong nó ngập kẹo sau đó còn kẹo được. Đúng không? Sai phải hết chứ. Điều cái hay của cái phước của vô lậu như vậy này. Bác nghe đi kỹ nè. Nghe có hiểu, nghe phần này phải nghe cho hiểu này. Cái phước vô lậu á, mình có, mình xài nó, mình hết. Nhưng nếu khi mình xài cái phước vô lậu mình, nó tạo ra nhiều phước vô lậu hơn nữa. Thành mình không bao giờ nó hết hết. Dễ sợ như vậy đó. This is the beauty of the outflow, without outflow blessings. You use them up, they're gone. But when you use them up, they generate so much more blessing without outflows. That's why you never run out. Whereas when you use gold, gold is gone. Khác cái vàng bạc đó, vàng bạc mình xài thì nó hết. Còn cái phước mà phước vô lậu đó, mình xài nó không bao giờ nó hết đó. Nó dễ sợ như vậy đó. This is why the blessing without outflows are by far superior, because you never run out. Không bao giờ mình hết rồi. Now I ask you, bây giờ tôi hỏi quý vị, would you like to spend the rest of your life generating blessings with outflows or without outflows? Tôi hỏi quý vị lại. Bây giờ quý vị biết rồi đó, hành đàn với cái phần còn lại của cuộc đời hành đàn đó, hành đàn muốn để thì giờ cuộc đời còn lại của mình đó để mà tạo ra cái phước hữu lậu hay là phước vô lậu. I'm asking a pharmacist. I'm no longer talking to engineers and singers. 75% vô lậu, 25%.
mấy cái bài dược sự, mấy cái mụn dược sự nó phiền lắm. Không bao giờ được trả lời thẳng cho mình hết á. Mà chia ra 75% là vô lậu, còn 25% hữu lậu. Why? Tại sao như vậy? I want to get to the bottom of this. Still reading. Còn tham. Yes. I have a clarification. She says, if you tell me that I make these what? These pictures, and I cut the Buddha's picture, and then I paint it with gold paint, gold leaf, and so all these adorn it and sell it to the people, and so that. Yeah, explain in English for me, because it's too difficult for me. No, English. You heard it before. I mean, people give you this reason all the time. They say, I do this because I do these, create these Buddha images and things like that because it's... I do sell it, and people have to and charge money for it. But actually, it really inspires people and reinforces their faith, and therefore, when they buy, they also create blessings as well, non-outflow blessings as well. What do you say? What do engineers have to say? Mấy người kỹ sư họ nghĩ sao về chuyện này? You know, in fact, I want to be fair to engineers. Now I changed my mind. I used to think engineers being dense, but now I changed my mind. So engineers are getting better. Lúc trước tôi là hơi khi thường kỹ sư một tí, tại thấy kỹ sư nó hơi chậm. Giờ kỹ sư nó lẹ rồi. Mình phải cẩn thận, mình khen kỹ sư. Now I do high regard, have high regards for engineers because I've seen the change. Yes, what do engineers have to say? Engineers are slow by nature, by the way. Too slow. By training, too slow. Too rigid. Too inflexible. Yes. Does it make sense or not? See, his engineer is assessing. No? Yes. I think it probably generates some blessings for people that buy them and worship the sacred objects. I don't know if it generates blessings for the seller because they've had their blessing. Their blessing is the money that they get for selling it. Isn't it you need both? Isn't it a balance of blessings and wisdom? The non-outflow generates the wisdom, but the wisdom perpetuates blessings. But you need blessings to enter the wisdom realm. So you need both. You have to have balancing of both, don't you? Yeah, it's both actually. You're right. Cái đó là hai cái luôn. Cái đó là thiệt ra đúng. Cái đó đúng. Yeah. It is true that if you create some Buddha images, it does have the non-outflow, a lot of non-outflow blessings. Sự thật, nếu quý vị tạo những cái hình tượng của Phật thì nó tạo rất nhiều cái phước vô lậu. Đó là sự thật. Phước vô lậu rất là lớn. Bởi vì this is why we do encourage people to offer Buddha images, Bodhisattva images. Bởi vậy bên cái đại thừa mình rất khuyến khích người ta cúng dường mấy cái tượng Phật Bồ Tát. Tại cái phước rất lớn, rất lớn. Thành
giúp người ta có đem thỉnh mấy cái tượng, mấy cái hình tượng đó, cái là chuyện rất tốt. So it is true that when you give them the opportunity to get those Buddha images and bring them back home, that's very good as well. So it is true. Okay. But if you charge, there is a minus somewhere. Nhưng điều mình tại sao mình miễn phí? Mấy ông kỹ sư hỏi tại sao mình cho miễn phí? Why can't we make it free? And the louder they will bitch as well. Well, if they plant a blessing, then you spend it right away. Yeah, I gotta help. that's a problem. You see, Randy, that's a problem. Well, they charge less, but they don't spend it right away. No. You see, this is where you have to be astute in that sense. If you charge too much, they say they're ripping us off. Okay, it's not worth it. So therefore, they're not generating any blessings. If you don't charge too much, then they say, this is junk. Throw it somewhere. Okay? So you have to compromise somewhere in the middle. Okay? I say no more 1 million per image. And Dang said, yeah, I hear a lot, but I don't buy this. Yes. Yeah. She says that not only in terms of generating a lot of blessings, but also the money you get from these transactions, you use it for doing the Buddha's work. Then even that's a very beneficial from both sides. Yes, Danny, you have a question here, a comment. That's possible. Yeah. Except that when you make me do it, I give you $1. So you lose your shirt. This is why you stick to computers and not go into business at all. Okay. Yeah, I was a lay person. I know what I'm talking about. If you met me 20 years ago, that's exactly what I would do. I would have a good time and say, these stupid Buddhists. Of course, I bow to the Buddha to get a picture. Yeah. Why? You disagree? Anyway, ai có ý kiến gì nữa không? Okay, so it is true. So it is actually in terms of in Buddhism, the Buddha images are very important. Bên cái Phật pháp mình, mấy cái hình tượng nó quan trọng lắm. Cúng hình tượng rất là quan trọng. Very, very important. I strongly encourage it. Okay, and
And not only that, she according to Venerable Hận Liang, she says that not only the money from that, use the money from that to, let's say, acquire property to enable people to cultivate. That's even double duty in terms of blessings as well. Okay, that is correct. That is true. Okay, so that's why in Mahayana there is certain dharma where it's okay to execute. Ta nói đến cái pháp đại thừa mình có những cái pháp mình có quyền sử dụng để mình xây chùa. There's certain dharmas we can execute to raise money to build temples and way places. That is true. Okay. So there's a so-called according to dharma, có những cái pháp nữa, nó đúng pháp có quyền làm. Có những pháp mình ngu quyền làm. There are certain dharmas where we cannot. Okay. Where we cannot, where we get into trouble. All right. So, for example, tomorrow afternoon, thì loan báo quý vị luôn, mời bà cụ đi chơi luôn, chiều mai dẫn bà đi chơi. Cụ không biết á, tụi tôi không có tôi thấy đi chơi không vui chơi với nhau nhiều hơn là tu. Tomorrow afternoon, 4 p.m., there is a Bosa temple that has a Vesak celebration. So it will be Earth number 4 celebration. We can go to the Bosa temple. This is the biggest Vietnamese temple in Bosa. Chùa Bảo Quang, chùa lớn nhất của Việt Nam. Thành ra chùa 4 giờ chiều, Lan về thương lượng với ông Vĩnh, 4 giờ chiều ngày mai em bận rồi anh. Thôi em nợ anh lần này đi. So go there for and is John in town at all, Randy? Yeah, John. He's coming tomorrow. Warn him tomorrow afternoon we go to real Vietnamese temple. I'm going at 4 p.m. to a Vietnamese temple. Okay. You said he was. Every time I ask him he's going to come, he said yes, he doesn't come. Stop. Yeah. Anyway, again, send him an email telling him tomorrow afternoon we go to a real Vietnamese temple. And those of you who have time, you should go, and we can sample some Vietnamese food as well. You said 4 o'clock in the morning? Oh yeah, it starts at 4. 3, 4, yeah. And then they have food too, right? Có đồ ăn này nha. Tại cái ông John, huh? Yeah, John is coming. John loves food, so yeah, tell him, make sure. Nhờ sư cô ăn bài cho để ngày chiều mai mình có đồ ăn cho ngon nữa. Tại cái ông đệ tử tôi, ông thích đồ ăn lắm. So very very good food tomorrow. So tomorrow lunch we eat very light lunch tomorrow at the temple, and Tet, you're welcome to join us as well. Okay. Yeah, you can leave from here and then you come back here and you can drive back home, whatever. Okay. Anyway, so we eat a light lunch tomorrow. Mai mình ăn trưa nhà thôi. Sau mình chiều mình để dành bụng, chiều tối mình ăn. Okay. All right. Tell John that. Email John, say the master finally succumbed and to John's food temptation and okay. Anyway, I forgot where I was at, so I think we stop here today. That's enough. Thôi mình ngừng lại đây, tại thầy cũng quên thầy muốn nói gì rồi. Giảng nhiều pháp á, lúc nó quên hết. 10:36. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? No questions. Then we transfer to help someone obtain rebirth. Nếu mà không có hỏi gì á, thì mình hồi hướng để giúp một người ta vãng sanh. Okay.